đốt đốt vui quá, vui quá. Bự thấy thầy tối thui. Hết nhà này đến nhà kia, hết nhà kia đến nhà kia. Ôi đốt đã luôn. Ôi đốt đã chưa? Đây ở cái chùa làng Kim Sơn đây, chùa Phúc Sơn, thôn Kim Sơn, Gia Lâm, Hà Nội đây. Đấy, đó là đây cung đình đấy.